Xin chào các bạn nhé. Mình có cái đế gắn điện thoại đeo ngực này các bạn này. Thì cái đế này á chủ yếu là các bạn gắn điện thoại ngang ha. Còn nếu mà các bạn gắn điện thoại dọc á thì nó sẽ bị vướng rất là nhiều. Nếu mà các bạn muốn quay vlog hoặc là các bạn đi đường á, các bạn quay đứng điện thoại á thì nó vướng, nó không có quay và mình rất là khó điều khiển ha. Thì hôm nay chia sẻ với bạn cái cách để mà nếu các bạn có sẵn cái này rồi, mình chế rất là đơn giản luôn nha các bạn. Thì mình chia sẻ với các bạn cái cách chế ha. Thì các bạn sử dụng một cái ống nước nào cũng được các bạn. Các bạn mình đây mình có sẵn cái ống nước nhỏ như thế này, ống này 14 nha các bạn. Thì mình sẽ chế như thế này ha. Đó, các bạn thấy là nó đã đưa ra được miếng như thế này ha. Các bạn thấy khá là dễ để khi mình gắn điện thoại đứng đó các bạn, nó không có bị vướng ha, và nó khá là chắc chắn các bạn, đỡ phải tốn tiền các bạn mua nha. Sử dụng cái ống 14 này các bạn này, các bạn hơ nóng đi cho mình, rồi các bạn sẽ ép nó xuống như thế này nha các bạn. Đó, mình thấy nó cứng lắm các bạn. Rồi ở đây thì mình chế được cái đầu này. Cái đầu này thì ở một cái cây đế điện thoại khác nó bị hư, thì mình tận dụng được cái đầu này ha. Đây, đó, mình đã gắn vô đây rồi. Thì mình thấy nó khá là hợp lý luôn các bạn. Đôi khi những cái đồ trong nhà đó các bạn còn dư, các bạn chế cho mình thì rất là tiện lợi luôn. Đó, khi này các bạn để điện thoại quay dọc ha, phía trước ngực, các bạn đi đường, các bạn quay vlog, các bạn quay đường phố này kia, nó rất là tiện. Mình thì có thể các bạn lên mạng mua cũng có ha. Nhưng mà nếu mà các bạn đã có sẵn cái dây đeo ngực rồi thì các bạn chế như thế này nó rất là tiện lợi. Đó, thay vì cái đầu này ha, nếu các bạn không có thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng cái đầu cũ của nó này ha, và các bạn chế con ốc vào đây. Đó, chế con ốc vào phần này thì cũng khá là ok luôn nha các bạn. Đó, mình có sẵn ở đây thì mình chế theo kiểu này, khá là chắc chắn luôn các bạn ha. Cái phần dưới này á, các bạn khoan cho mình cái lỗ nha. Mục đích của mình các bạn là các bạn sẽ đưa cái phần này vô ha, đây ha, rồi các bạn hơi nóng cái phần này các bạn định vô được ha. Chỉnh con ốc này vô nha. Đó, vào ốc sâu chút xíu rồi các bạn mài cái mặt này cho bằng nha các bạn. Con ốc nó sẽ giữ im ha. Mình đã cấy được con tán vô trong này ha. Rồi sau khi mà mình đã mài khá là bóng rồi nha các bạn, thì cái cách kết nối thì như thế này, đơn giản lắm. Đây là cái phần gắn vô ngực nha các bạn, phần này gắn vô ngực ha. Thì mình sẽ gắn như thế này nha các bạn. Đó,
và cái cây này. Cái cây sẽ như thế này ha. Đó, và cái điện thoại sẽ để khúc này. Đây mình sẽ lắp ráp cho các bạn xem luôn. Cái cách này các bạn rất là nhanh, các bạn có thể làm ngay ở nhà được luôn nha các bạn. Đó rồi, phần này thì mình đã cấy ốc sẵn này nha các bạn. Các bạn siết cứng vô, siết cứng vô nha các bạn. Mình sẽ gắn cái phần này vô nha các bạn. Đó. Rồi, các bạn thấy ok chưa? Điện thoại mình sẽ để dọc ra như thế này ha. Đây mình cài như vậy là xong nha các bạn. Đó, các bạn thấy đẹp không? Rất là dễ làm luôn. Thì mình cũng hy vọng là các bạn sẽ làm thành công nha. Bạn thấy khi mình gắn lên này, đó thì điện thoại nó sẽ để theo chiều dọc như thế này. Các bạn muốn sơn cho nó cùng màu đen thì các bạn xịt sơn lên nha. Rất là đẹp và dễ làm. Đó, mình chúc các bạn thành công. Thì những bạn mà hay đi lại để quay ha, làm vlog á, thì có cái đồ như thế này các bạn sẽ phục vụ công việc của mình rất là tốt nha các bạn. Mình xin kết thúc video tại đây. Nếu các bạn có điều gì thắc mắc thì hãy để lại phần bình luận giúp mình ha. Mình xin chào tạm biệt các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Bye bye.